Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nazi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Hôm nay, trong chủ đề truyện kiếm hiệp của nhà văn Kim Dung, tôi xin gửi đến các bạn một nội dung vô cùng thú vị. Trong thế giới giang hồ của Kim Dung, trường pháp không chỉ là cách đập bay đối thủ mà còn là nghệ thuật đầy điệu đà. Từ hàng long thập bát trưởng của Quách Tĩnh mạnh mẽ như rồng bay, đến An Nhiên tiêu hồn trưởng của Dương Quá đầy bi kịch vì tình, mỗi loại trưởng đều có cá tính riêng. Còn nhớ Huyền Minh thần trưởng, hàn khí lạnh buốt khiến đối thủ run bần bật như đứng trong tủ đá. Mỗi chiêu thức không chỉ mạnh mà còn mang theo mùi vị riêng, khiến giang hồ vừa khiếp sợ vừa mê mẩn. Hôm nay, các bạn hãy cùng tôi điểm qua 10 loại trưởng pháp nổi tiếng trong thế giới võ hiệp của Kim Dung. Bắt đầu nào! Hàn băng thần trưởng, một trường đóng băng cả võ lâm. Hàn băng thần trưởng, nghe qua cái tên đã thấy lạnh đến xương tủy rồi. Đây là một môn võ công lừng danh, do Tả Lãnh Thiền, trưởng môn phái Tung Sơn sáng chế ra. Câu chuyện bắt đầu từ một nỗi lòng không phục. Năm xưa, Tả Lãnh Thiền đã từng bại trận dưới tay Nhậm Ngã Hành, giáo chủ của Nhật Nguyệt Thần giáo. Dù thời gian đã trôi qua, lòng vẫn còn cay đắng, Tả trưởng môn quyết chí khổ luyện, và cuối cùng đã nấu ra được một món võ công đặc biệt, Hàn băng thần trưởng, dùng hàn băng chân khí để đóng băng kinh mạch đối thủ. Nghe thật lạnh, thật nguy hiểm, và tất nhiên, đây là môn võ công sinh ra để khắc chế hấp tinh đại pháp của Nhậm Ngã Hành. Đỉnh điểm của cuộc đối đầu giữa hai tay cao thủ này diễn ra tại Thiếu Lâm Tự. Trong một cuộc họp mặt quần hùng chính tà đầy kịch tính. Thế nhưng, thay vì đánh nhau tan tành, phương trưởng Thiếu Lâm Tự là Phương Chứng đại sư lại đề nghị hai bên đấu võ 3 hiệp. Bên nào thua thì gánh hậu quả, nếu phe chính phái thắng, 3 người tà giáo, bao gồm Nhậm Ngã Hành, Nhậm Doanh Doanh và Hướng Vấn Thiên, sẽ bị nhốt 10 năm trên núi, coi như nghỉ mát, còn nếu phe tà thắng thì cả nhóm được thong dong xuống núi, như chưa từng có cuộc chia ly. Khi trận đấu diễn ra, Tả Lãnh Thiền bất ngờ sử dụng hàn băng thần trưởng, khiến không ai dám tin vào mắt mình. Đúng là màn trà đũa hoàn hảo, bởi năm xưa, chính Tả trưởng môn đã bị Nhậm Ngã Hành đánh bại bằng hấp tinh đại pháp. Lần này, hàn băng thần trưởng làm nên kỳ tích, không chỉ hóa giải được hấp tinh đại pháp, mà còn khiến kinh mạch của Nhậm Ngã Hành đóng băng như cái tủ lạnh. Cả võ lâm quần hùng đều ngẩn ngơ, cảm thán không ngớt trước sức mạnh băng giá đầy ấn tượng này. Tuy nhiên, câu chuyện chưa dừng lại ở đó. Sau khi rời Thiếu Lâm Tự, dư âm của hàn băng thần trưởng đã khiến Nhậm Ngã Hành hóa thành một bức tượng tuyết. Và không chỉ có mình ông ta chịu cảnh đóng băng, Hướng Vấn Thiên, Nhậm Doanh Doanh và cả lệnh Hồ Xung cùng nắm tay để vẫn công giải cứu cho Nhậm Ngã Hành, không ngờ cũng không thoát khỏi số phận. Thế là cuối cùng, cả nhóm tứ đại thiên vương của Nhật Nguyệt Thần giáo bị trưng bày dưới dạng 4 tượng tuyết. Một cái kết lạnh không tưởng cho một cuộc đấu võ nóng bỏng. Lạc Anh Thần kiếm trưởng, khi kiếm trưởng dung hòa. Lạc Anh Thần kiếm trưởng là tuyệt học nổi tiếng của Hoàng Dược Sư, đảo chủ Đào Hoa Đảo. Đặc sắc của môn võ này chính là sự pha trộn tuyệt diệu giữa kiếm pháp và trường pháp, biến mỗi đường trường thành một lưỡi kiếm sắc bén, đầy ảo diệu. Để luyện thành công môn võ này, không chỉ cần kỹ thuật điêu luyện, mà còn phải hiểu được ý cảnh bên trong. Đầu tiên, người luyện cần thành thạo kiếm pháp, cảm nhận được sự sắc bén của kiếm ý, sau đó mới chuyển hóa thành trường pháp. Mỗi chiêu tung ra đều mang dáng dấp của kiếm thuật, lăng lệ, ác liệt và đầy bất ngờ. 4 phương 8 hướng đều là trường ảnh, 5 hư 1 thực hoặc 8 hư 1 thực. Cứ như cơn cuồng phong thổi qua rừng đào, khiến vạn hoa đào rơi đầy, nhưng thực ra chỉ có một chiêu thức thật sự tấn công. Điều này khiến đối thủ rơi vào mê trận, khó lòng phân biệt đâu là thật, đâu là giả. Khi gặp kẻ địch, Hoàng Dược Sư dễ dàng dùng hư chiêu để nhiễu loạn, nhưng cũng có thể biến chiêu hư thành chiêu thật trong nháy mắt, khiến đối thủ trở tay không kịp. Môn võ này đẹp mắt nhưng không kém phần lợi hại. Hoàng Dung đã từng sử dụng nó trong một lần tỉ thí với Mục Niệm Từ, bắt nàng thề không được lấy Quách Tĩnh. Nguyên nhân là vì hiểu lầm Mục Niệm Từ yêu Quách Tĩnh, Hoàng Dung đã dùng Lạc Anh Thần kiếm trường để dằn mặt, khiến người xem không khỏi cảm thán trước sự lôi cuốn của môn võ này. Chiêu thức tuyệt diệu này không chỉ thể hiện sức mạnh vô song của Hoàng Dược Sư, mà còn minh chứng cho tài năng sáng tạo vô biên của ông. Câu thơ Hoa đào ảnh lạc phi thần kiếm, Bích hải triều sinh án ngọc tiêu dường như đã nói lên hết vẻ đẹp và sự huyền ảo của Lạc Anh Thần kiếm trường, một sự kết hợp hoàn mỹ giữa mỹ học và sức mạnh, khiến đối thủ không chỉ ngưỡng mộ mà còn phải khiếp sợ.
Trong bản sửa đổi năm 2003, Kim Dung đã đổi tên Lạc Anh Thần Kiếm Trưởng thành Đào Hoa Lạc Anh Trưởng. Đại lực Kim Cương Trưởng, một trưởng, đất nứt, trời long. Đại lực Kim Cương Trưởng, nghe qua đã thấy sự nặng tay rồi. Đây là một trong 72 tuyệt kỹ Thiếu Lâm Tự, do chính Đạt Ma Tổ Sư truyền lại, với sức mạnh thô bạo và uy lực, chẳng ai dám coi thường. Môn võ này không chú trọng vào sự tinh diệu hay biến hóa khôn lường, nhưng bù lại, mỗi chiêu thức đánh ra đều mạnh mẽ. Cương mãnh như thể, núi nứt, đất vỡ. Đây là tuyệt kỹ thành danh của Huyền Từ Đại Sư. Phải mất mấy trăm năm mới có người luyện thành tuyệt kỹ này. Trong tác phẩm Thiên Long Bát Bộ, tại Bồ Đề Viện, Huyền Từ Đại Sư đã cùng hai vị sư đệ là Huyền Nạn và Huyền Tịch đấu với Tiêu Phong. Thế nhưng, tình huống xoay chuyển bất ngờ khi đại lực Kim Cương Trưởng của Huyền Từ chẳng may đánh trúng A Châu, người đang giả dạng là một nhà sư Thiếu Lâm Tự. May mắn thay, nhờ tấm gương đồng để đỡ đòn, A Châu chỉ chịu thương tổn nặng thay vì một đi không trở lại. Có thể thấy, dù đã qua tấm gương đồng cản lại, nhưng uy lực của một trường đã làm A Châu bị thương đến mức chết đi sống lại. Chỉ có đệ nhất thần y đương thời là Tiết Mộ Hoa mới có thể cứu được cô. Vậy mới nói, môn trường pháp này, uy lực quả thật đáng sợ. Huyền Từ Đại Sư đã sử dụng nó với uy lực tuyệt đỉnh, đưa danh tiếng của mình vang dội khắp chốn giang hồ. Thiên Thủ Như Lai Trưởng, ngàn tay Như Lai, trưởng lực vô biên. Thiên Thủ Như Lai Trưởng, một trong 72 tuyệt kỹ đỉnh cao của phái Thiếu Lâm, tuy khi ra tay, thoạt nhìn có vẻ bình thường, nhưng đừng để bị lừa. Khi chiêu thức đến nửa đường, trường lực bắt đầu nhân lên liên tục, một biến thành 2, 2 thành 4, rồi 4 thành 8, cứ như vậy mà trường lực dâng lên như sóng biển. Hết lớp này đến lớp khác, không ngừng cuộn trào. Trong trận đối đầu với Nhậm Ngã Hành, Phương Chứng Đại Sư đã cho thấy sự lợi hại của Thiên Thủ Như Lai Trưởng. Nhậm Ngã Hành, kẻ khét tiếng võ công cao cường, chỉ trong vòng vài chục hiệp đã cảm thấy không thể chống đỡ nổi trước làn sóng trường lực dồn dập. Môn võ này, quả thật, không chỉ là một trường pháp thông thường, mà như một kiệt tác nghệ thuật, khiến đối thủ hoa mắt chóng mặt giữa những cánh tay như trời giáng của Phương Chứng Đại Sư. Một chiêu thức mạnh mẽ, huyền chuyển, nhưng đầy đáng sợ, ai mà đứng trước nó thì chỉ có cảm giác bị nghiền nát trong từng đợt sóng trường không hồi kết. Chỉ có thể nói một điều, Thiên Thủ Như Lai Trưởng không phải là để đùa. Thật vậy, Thiên Thủ Như Lai Trưởng chứng tỏ uy lực không thể coi thường. Khi một lần thi triển đủ làm đối thủ phải lùi bước trước sức mạnh vô biên của nó. Thiết Trưởng, bàn tay thép, Thiết Trưởng thần công, nổi tiếng với cái tên nghe thôi cũng đã khiến đối thủ nản lòng, là tuyệt kỹ độc môn của Thiết Trưởng Bang. Bang chủ Cửu Thiên Nhận được mệnh danh Thiết Trưởng Thủy Thượng Phiêu, nhờ vào khả năng vừa nhẹ nhàng lướt trên nước, vừa đánh ra những đòn chưởng cứng rắn như thép. Hoàng Dung đã nếm mùi thiết chưởng. Trong Anh Hùng Xạ Điêu, dù cô có mặc Nguyễn Vị Giáp, nhưng khi trúng chưởng này, đã suýt mất mạng. May mắn thay, có Quách Tĩnh dũng cảm cõng nàng vượt núi băng rừng, tìm đến Nam Đế Đoàn Chí Hưng. Nam Đế, với tuyệt kỹ Nhất Dương Chỉ, đã cứu sống Hoàng Dung, nhưng cái giá phải trả lại không hề nhỏ, ông bị tổn hao nội lực rất nhiều. Huyền Minh Thần Chưởng, sức mạnh đóng băng, cái giá phải trả. Huyền Minh Thần Chưởng, nghe cái tên đã cảm nhận được sự lạnh lẽo và nguy hiểm. Đây là một môn võ công cực kỳ độc địa, âm hàn, kết hợp giữa hàn khí và độc tố. Người luyện môn này phải chịu đựng hàn độc, không khéo còn bị tẩu hỏa nhập ma, nên cần hai người cùng luyện để tạo sự cân bằng. Khi tung ra chưởng, đối thủ bị trúng sẽ cảm nhận được sự lạnh buốt đến thấu xương, lục phủ ngũ tạng dần hủy hoại, và trên da còn in dấu vết đen sẫm đầy đáng sợ. Trong Ỷ Thiên Đồ Long Ký, Huyền Minh Nhị Lão là Hạc Bút Ông và Lộc Trượng Khách đã sử dụng môn võ này tra tấn Trương Vô Kỵ khi chàng còn nhỏ. Dù được Trương Tam Phong, đệ nhất võ lâm đương thời, và Hồ Thanh Nghiêu, đệ nhất danh y chữa trị, nhưng hàn độc vẫn chưa được hóa giải hoàn toàn. Phải mãi đến khi Trương Vô Kỵ luyện thành Cửu Dương Thần Công, hàn độc trong cơ thể mới được đẩy lùi. Tuy lợi hại là thế, nhưng cái giá phải trả khi luyện Huyền Minh Thần Chưởng cũng không hề nhẹ. Hàn độc xâm chiếm cơ thể, làm cho người luyện trở nên già nua, xấu xí, và tâm tính ngày càng tàn nhẫn, lạnh lùng. Không chỉ ảnh hưởng đến thể chất, mà tâm lý cũng bị biến đổi, khiến người luyện có thể mất nhân tính, thậm chí mất mạng nếu không kiểm soát được hàn độc. Có thể nói, Huyền Minh Thần Chưởng không chỉ là một tuyệt kỹ âm độc hàng đầu,
mà còn là một minh chứng sống động về việc theo đuổi sức mạnh quá mức, sẵn sàng đánh đổi nhan sắc, tính mạng và tâm hồn. Sức mạnh hủy diệt luôn đi kèm với cái giá quá đắt, biến nó thành bài học cảnh tỉnh cho những ai tham vọng sức mạnh vô độ trong thế giới giang hồ kim dung. Bạch Hồng Trường Lực, một trường bay vút như cầu vồng. Bạch Hồng Trường Lực, tuyệt kỹ độc môn của Lý Thu Thủy, một trong những cao thủ phái Tiêu Dao, chính là minh chứng cho sự tinh diệu trong võ công Tiêu Dao. Đây không chỉ là trường pháp mạnh mẽ, mà còn có khả năng điều khiển kình lực theo ý muốn, khiến đối thủ khó lòng mà thoát. Mỗi lần Bạch Hồng Trường xuất ra, như câu nói, đúng sai như ý, phương hướng và sức mạnh của trường đều nằm gọn trong tay Lý Thu Thủy, khiến đối phương chỉ biết đứng nhìn mà lãnh đủ. Với khả năng thay đổi phương hướng trường lực một cách bất ngờ, Bạch Hồng Trường trở thành một loại trường pháp đầy biến ảo. Kình lực có thể bị uốn lượn như cầu vồng, đánh đến đâu thì đối thủ chới với đến đó, không biết đường nào mà lần. Chỉ cần một chút sơ suất, đối thủ lập tức rơi vào vòng vây trường lực của Lý Thu Thủy, khiến họ chẳng có cách nào thoát thân. Công phu này quả thực là sự kết hợp hoàn hảo giữa sức mạnh và sự biến hóa khôn lường, đưa võ học Tiêu Dao lên một tầm cao mới trong giang hồ. Những ai đối mặt với Lý Thu Thủy đều phải cẩn trọng, bởi một trường Bạch Hồng có thể khiến họ trắng tay chỉ trong nháy mắt. Khi đọc đến môn trường pháp này, làm tôi chợt nhớ đến chiêu thức Kamehameha phiên bản cải tiến của Son Goku trong truyện manga 7 viên ngọc rồng, cũng cải tiến đường đi của trường lực làm đối phương không đỡ được. Thiên Sơn Lục Dương Trưởng, ánh mặt trời xua tan lạnh giá. Thiên Sơn Lục Dương Trưởng, nghe tên đã thấy ấm áp rồi, là tuyệt học chí dương, cương mãnh bậc nhất của phái Tiêu Dao, truyền thụ lại cho Thiên Sơn Đồng Mộ. Võ công này không chỉ có uy lực vô biên mà còn là vũ khí duy nhất đủ sức hóa giải hàn băng của sinh tử phù, một thứ vũ khí lạnh giá khét tiếng khác. Trường pháp này có tổng cộng 6 thức, với 3 chiêu nổi bật là Dương Xuân Bạch Tuyết, Dương Quan Tam Điệp và Dương Ca Thiên Quân. Mỗi chiêu đều như ánh mặt trời, vừa đẹp vừa mạnh mẽ, phóng ra khiến đối thủ phải trao đảo vì nội lực chí dương tràn ngập. Những cái tên chiêu thức cũng phản ánh sự mạnh mẽ của ánh sáng mặt trời, từ ánh nắng đầu xuân đến sự chói chang của nó giữa bầu trời. Trong Thiên Long Bát Bộ, Hư Trúc với một cơ duyên kỳ lạ đã thành công luyện thành chiêu thức tuyệt kỹ này để đối đầu với Lý Thu Thủy, bảo vệ Thiên Sơn Đồng Mộ. Điều đáng nể là Thiên Sơn Lục Dương Trưởng không chỉ là một chiêu thức tấn công cương mãnh, mà còn có khả năng làm tan chảy hàn khí từ những môn võ độc hại nhất, một tính năng cực kỳ lợi hại trong thế giới võ lâm. Tuy nhiên, điều khiến người ta thán phục nhất về Thiên Sơn Lục Dương Trưởng không chỉ là sức mạnh của nó, mà còn là sự tinh tế và uyển chuyển trong cách điều khiển kình lực. Dù mạnh mẽ như ánh mặt trời, nhưng chiêu thức này lại không thô bạo, trái lại, nó giống như một vũ điệu của dương khí, vừa bảo vệ vừa tấn công, vừa tiêu diệt kẻ thù mà không làm tổn thương đến người thân. Có thể nói, Thiên Sơn Lục Dương Trưởng là một sự kết hợp hoàn hảo giữa sức mạnh và sự tinh tế, một tuyệt kỹ tỏa sáng rực rỡ như ánh dương giữa giang hồ đầy biến động. Ám Nhiên Tiêu Hồn Trưởng, trường pháp của Sầu Bi. Ám Nhiên Tiêu Hồn Trưởng, một trong những tuyệt kỹ kỳ lạ bậc nhất giang hồ, do Dương Quá sáng tạo ra trong suốt 16 năm dằn vặt vì nỗi nhớ nhung tiểu long nữ. Cái tên nghe cũng đã hiểu được cảm xúc mãnh liệt và nỗi đau tận cùng của người sử dụng. Trường pháp này không phải chỉ dùng sức mạnh hay kỹ thuật tinh xảo mà lấy cảm xúc sầu muộn làm gốc. Sau khi bị chia lìa với tiểu long nữ ở Tuyệt Tình Cốc, trong cơn tuyệt vọng, Dương Quá phát tiết những cảm xúc bức bối trong lòng. Một ngày nọ, đứng trước biển, chàng tung ra một chưởng loạn xạ, khiến nham thạch vỡ tan. Từ đó, Dương Quá bắt đầu ngẫm nghĩ và sáng tạo ra Ám Nhiên Tiêu Hồn Trưởng, một bộ trường pháp dựa vào nội công sâu thẳm và cảm xúc đau buồn. Đặc biệt, trường pháp này chỉ phát huy toàn bộ sức mạnh khi người sử dụng đang trong tâm trạng buồn đau cực độ, khi vui vẻ hạnh phúc thì lộ trường lại, mất hết hiệu lực. Trong giang hồ có câu, ám nhiên tiêu hồn giả, duy biệt nhi dĩ hí, người đau khổ mất hồn, chỉ có thể là do ly biệt mà thôi. Điều này hoàn toàn đúng với hoàn cảnh của Dương Quá khi sáng tạo ra tuyệt kỹ này. Môn võ này được xem là vũ khí tối thượng của Dương Quá. Đến mức chính chiêu thức này đã giúp chàng đánh bại Kim Luân Pháp Vương và đội quân Mông Cổ để giải cứu Tiểu Long Nữ và Quách Tương. Ám Nhiên Tiêu Hồn Trưởng không phải chỉ là một trường pháp thuần túy về sức mạnh, mà còn là bài học về cảm xúc. Đây có lẽ là tuyệt kỹ độc nhất trong giang hồ mà người sử dụng phải mang nặng nỗi sầu muộn mới có thể phát huy toàn bộ uy lực. Hàng Long Thập Bát Trưởng, một trường long trời lở đất. Hàng Long Thập Bát Trưởng, môn võ nổi danh trong giới võ lâm, được xem là tuyệt kỹ chí cương
bá đạo bậc nhất. Ban đầu, đây là nhị thập bát trưởng với 28 chiêu thức, nhưng đến đời Tiêu Phong, bằng thiên phú võ nghệ của mình, anh đã tinh giản còn 18 chiêu, trở thành Hàng Long thập bát trưởng. Với môn võ này, Tiêu Phong từng làm mưa làm gió giang hồ, khiến các cao thủ Trung Nguyên đều e dè. Còn nhớ trận quyết chiến tại Tụ Hiền Trang, khi vô số cao thủ võ lâm hợp lực tấn công Tiêu Phong, anh đã dùng Hàng Long thập bát trưởng, hạ gục họ dễ dàng. Chính sự tàn bạo và khí phách của môn võ này giúp anh trở thành một trong những nhân vật lẫy lừng nhất trong tiểu thuyết Thiên Long Bát Bộ. Tiếc thay, cũng chính chiêu thức này đã giết chết người yêu của anh là A Châu. Tuy nhiên, Tiêu Phong không phải là người duy nhất tinh thông tuyệt kỹ này. Cửu Chỉ Thần Cái Hồng Thất Công cũng là một cao thủ trứ danh, sử dụng Hàng Long thập bát trưởng. Ông đã đối đầu với Tây Độc Âu Dương Phong trên đỉnh Hoa Sơn và cuối cùng khiến Âu Dương Phong tâm phục khẩu phục. Sau này, hai người đánh nhau đến kiệt lực rồi cùng ôm nhau qua đời. Người cuối cùng và có lẽ nổi tiếng nhất khi nhắc đến Hàng Long thập bát trưởng là Quách Tĩnh, chàng khờ thủy chung, nhưng chí khí ngút trời, trong anh hùng xạ điêu và thần điêu đại hiệp. Nhờ sự chỉ dạy của Hồng Thất Công, Quách Tĩnh đã trở thành một cao thủ hàng đầu, sánh vai cùng Đông Tà Hoàng Dược Sư và Bắc Cái Hồng Thất Công. Trên đây là ý kiến cá nhân về các loại trưởng pháp trong thế giới kiếm hiệp của nhà văn Kim Dung. Các bạn cảm thấy thế nào? Theo các bạn, có còn trưởng pháp nào chưa được nhắc đến hay không? Các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.